Bài học tiếp theo của chúng ta là về cái mất vững của khớp vai. Les épaules, c'est une articulation qui est très complexe, puisque au repos, il y a un centrage naturel de la tête humérale au niveau de l'articulation, qui est lié à plein de choses. Il y a la pression intra-articulaire qui intervient, il y a le tonus musculaire spontané, il y a le rôle du labrum, et puis il y a même le rôle du thorax, etc., qui interviennent pour que la tête elle soit bien centrée dans l'articulation. Về mặt sinh lý bệnh ấy, thì ở cái pha nghỉ ngơi ấy, thì cái khớp vai, cái trỏ sang cái tay nó được giữ ở trung tâm của cái cổ khớp, thì có thể là do nhiều cái yếu tố khác nhau, nhất là do cái áp lực âm ở trong cổ khớp, rồi là các cái giữ của cái do cái gân cơ, do cái cơ, hay là do cái sụn viền và do các cái cấu trúc ở lồng ngực. Et c'est également complexe parce que quand on va bouger l'épaule, il faut quand même que l'humérus reste centré par rapport à la glène. Et là, il y a d'autres mécanismes qui interviennent, et notamment les muscles qui interviennent pour bien centrer la tête. Il y a la tension capsulaire avec les ligaments gléno-huméraux, et puis le rôle du labrum. Và khi mà chúng ta vận động cái khớp vai ấy, thì cái trỏ xương cánh tay nó vẫn giữ được ở cái vùng trung tâm. Cái đấy thì là do các yếu tố, ví dụ như là do các cái cấu trúc cơ, rồi là do cái áp lực của cái bao khớp, cũng như là cái dây chằng, như là dây chằng ổ chảo cánh tay dưới, ổ chảo cánh tay giữa, và cả cái sụn viền nữa. Et malheureusement, dans certains cas, tous ces phénomènes vont être dépassés et on va avoir la tête qui va se désolidariser de la glène, et c'est ce qu'on va appeler la luxation. Và trong các cái trường hợp mà cái vận động này nó quá mức thì nó sẽ gây ra cái chật. Donc comme toute imagerie, il y a l'imagerie diagnostique, on va faire le diagnostic de la luxation, puis il y a les questions qu'on va se poser à but préopératoire. Donc on va voir successivement l'une et l'autre. Và chúng ta sẽ, khi mà để đánh giá một cái mất vững khớp vai ấy, thì cũng giống như là cái bài ngày hôm qua, thì nó sẽ có hai cái mục. Đấy là thứ nhất là chụp để mà chẩn đoán, thứ hai là chụp để phẫu thuật. Donc on va commencer par l'imagerie diagnostique et on va parler surtout de l'instabilité antéro-interne parce que c'est l'instabilité qui est la plus fréquente. Chúng ta sẽ nói về cái mục chẩn đoán. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nói nhiều hơn về cái mất vững ở phía trước trong, tại vì là cái mất vững này là hay gặp nhất. Donc c'est important de bien comprendre ce schéma parce que si vous comprenez bien ce schéma, en fait vous aurez tout compris sur l'instabilité de l'épaule. Donc là on a le centrage naturel, quand la tête elle se luxe, elle va partir à la partie antérieure de la glène, et donc on va retrouver une encoche à la partie postérieure de la tête humérale et des lésions à la partie antéro-postérieure de la glène. Đây là cái gọi là cái hình minh họa, nó rất là quan trọng, vì nếu như chúng ta hiểu được cái hình minh họa này, chúng ta sẽ biết được cái cơ chế tổn thương của cái khớp vai khi mà nó bị di lệch phía trước và vào trong. Thì đây là cái khớp vai bình thường thì nó có cái sự thẳng hàng giữa trỏ xương cánh tay và cái đầu chảo. Khi mà cái khớp vai bị di lệch ra phía trước và phía dưới, thì cái tổn thương ở trong của cái trỏ xương cánh tay nó sẽ nằm ở cái mặt sau. Đồng thời thì cái ổ chảo nó sẽ bị tổn thương ở phía trước và phía dưới. Et donc nous on découvre jamais les patients à ce stade-là, on fait jamais d'imagerie en coupe à ce stade-là, on découvre à ce stade-là, et donc on va revoir ces anomalies à la partie postérieure de la tête et ces anomalies à la partie antérieure de la glène. Đấy, và thông thường thì chúng ta sẽ gặp bệnh nhân ở cái giai đoạn này, và khi đó thì chúng ta cũng sẽ nhìn thấy cái tổn thương ở phía sau của cái trỏ xương cánh tay và phía trước dưới của ổ chảo. Je vois qu'il y a des gens qui prennent des photos, je les laisse. Donc l'instabilité antéro-interne c'est la plus fréquente, en général ça survient pour un traumatisme sportif. Donc il y a un gros traumatisme qui fait que la tête va se luxer, et ça survient en général chez les adultes jeunes. Cái chật ra trước và dưới thì nó hay gặp là cái chật mà hay gặp nhất ở khớp vai, chiếm khoảng 95%, và trong cái bệnh cảnh chấn thương thể thao và hay gặp ở những bệnh nhân trẻ. Le premier épisode d'instabilité il est rarement grave, le problème c'est qu'après ça peut survenir parce qu'une fois que la tête elle s'est déplacée,
le trajet il est créé, donc elle va avoir tendance à rebouger plusieurs fois. Et du coup, à ce moment-là, le patient va se recréer des luxations pour des traumatismes de plus en plus minimes. Cái nguy cơ mà nặng nhất, nguy cơ mà lớn nhất ấy thì là cái sự gọi là chật khớp vai tái diễn. Tức là khi mà bệnh nhân mà đã bị chật một lần rồi thì cái nguy cơ mà chật các lần tiếp theo là rất là cao. Et donc nous, on les explore souvent quand c'est des patients qui, par exemple, en mettant un manteau ou en portant des courses, arrivent à se déboîter l'épaule. Đấy thì các cái lần sau ấy thì chỉ cần một cái lực rất là nhẹ thôi, người ta cũng có thể chật khớp vai. Ví dụ như là người ta mặc áo hay là cầm một cái gì đó, vật dụng gì đó, nó có thể gây chật khớp vai. Dans cette luxation antéro-interne, il y a un risque qui est décrit, qui est quand même très très rare, c'est la lésion cuneaire circonflexe. Donc on va avoir des hypoesthésies au niveau de l'épaule. Và cái nguy cơ khác nữa là nó tổn thương cả cái cấu trúc, cả tổn thương thần kinh nữa. Donc comment on fait le diagnostic? À la phase aiguë, il n'y a pas de problème pour faire le diagnostic d'une luxation antéro-interne. Il y a une perte de l'interlinuméro-radial, donc la tête elle est complètement décentrée, elle part à la partie inférieure de l'épaule et de la glène. Ở cái pha cấp tính ấy, thì cái việc chẩn đoán nó tương đối là dễ dàng. Như cái trường hợp này có thấy là cái khớp vai chật ra trước xuống dưới và nó mất cái sự thẳng hàng giữa cái trỏ xương cánh tay và cái ổ chảo. Donc ça pose pas de problème. Et puis, une fois qu'il est réduit, on va rechercher des signes aussi qui nous montrent que l'épaule elle s'est déboîtée. Et ces signes, ça va être la petite fracture à la partie postéro-supérieure de la tête. Alors soit c'est une fracture, soit c'est simplement une zone d'impaction de l'os. C'est l'os qui s'enfonce. Và ở các cái sau khi mà bệnh nhân đã được điều trị ấy, thì chúng ta sẽ phải tìm các cái tổn thương ở tổn thương xương. Thì chúng ta sẽ gặp thứ nhất là cái tổn thương nó sẽ nằm ở phía sau trên của cái trỏ xương cánh tay, có thể là một cái biến dạng của cái trỏ hoặc là một cái đường vỡ. Et la deuxième chose qu'il va falloir regarder, c'est la partie inférieure de la glène, et on va rechercher s'il n'y a pas des petites fractures également à ce niveau-là. Và tiếp theo là cái tổn thương, nó sẽ tìm cái tổn thương xương ở bờ dưới của cái ổ chảo. Donc c'est ce que on peut mieux voir sur l'incidence de GART, que je vous avais décrit, avec un rayon qui est beaucoup plus incliné qu'un bilan radio de l'épaule simple, où on retrouve ces remaniements du bord inférieur de la glène. Và để mà đánh giá cái bờ dưới của ổ chảo thì người ta có thể dùng cái tư thế chụp một gác này, thì nó minh họa trên cái hình này, thì chúng ta sẽ quan sát rõ hơn cái tổn thương ở bờ dưới của ổ chảo. Alors, on peut également le voir sur l'incidence de profil, sur le cliché de Bernageau, où on retrouve ces petites anomalies de la glène. Normalement, la glène, ça devrait être tout droit. Et là, on voit qu'il y a un petit enfoncement à la partie antérieure. Donc, cette lésion à la partie antérieure de la glène, c'est ce qu'on appelle la lésion de Bancart osseux. C'est ce que vous pouvez retrouver dans la littérature. Thì chúng ta có thể dùng một cái tư thế chụp khác, là tư thế Bernageau, để đánh giá chụp nghiêng mà đánh giá cái ổ chảo. Thì chúng ta sẽ thấy là cái ổ chảo bình thường nó sẽ rất là tròn và nó phẳng. Ở đây chúng ta thấy nó tổn thương ở cái bờ trước của ổ chảo này, và cái tên của cái tổn thương này là tổn thương Bancart. Et puis la partie postérieure, quand on fait un cliché en rotation interne, on va mieux dégager ce qui se passe à la partie postérieure de la tête. Donc là, c'est plus une fracture, c'est un petit trou, c'est l'encoche de Malgame ou de Hill-Sachs, suivant la littérature qu'on utilise. Đối với cái tổn thương của cái trỏ xương cánh tay thì chúng ta tốt nhất là chúng ta sẽ đánh giá trên cái tư thế là tư thế xoay trong, đánh giá tốt nhất. Và cái tổn thương này nó có thể được gọi là chúng ta thấy là nó biến dạng cái mặt phía sau trên của ổ chảo, nó gọi là tổn thương Hill-Sachs. Donc ces encoches à la partie postérieure de la tête, on les voit bien mieux en rotation interne, c'est la zone qu'on explore le mieux, alors que là c'était le même patient et sur l'incidence de face, on n'arrivait pas à la voir. Cũng báo nhắc lại luôn là đối với cái tổn thương này thì chúng ta phải đánh giá ở tư thế xoay trong, còn nếu mà tư thế chụp thẳng thì sẽ không đánh giá được. L'instabilité postérieure, je vous ai retourné simplement le schéma, hein, c'est simplement la tête qui va partir à la partie postérieure de l'épaule. Et on va avoir les mêmes lésions que ce qu'on avait dans l'instabilité antérieure, sauf qu'elles vont être
inversée, c'est-à-dire qu'on va retrouver des lésions à la partie antérieure de la tête et à la partie postérieure de la glène. Đối với cái mất vững ở phía sau ấy, thì nó là các cái tổn thương nó sẽ ngược lại với cả cái mất vững phía trước thôi, tức là cái chỏm xương cánh tay nó sẽ bị chật ra phía sau, thì cái tổn thương nó sẽ nằm ở phía bờ trước ngoài của cái chỏm xương cánh tay, và cái vị trí mà tổn thương của cái ổ chảo nó sẽ là ở phía mặt sau dưới. Donc l'instabilité postérieure, elle est très rare. En général, elle survient dans des contextes qui sont très particuliers, de crise d'épilepsie ou d'électrocution, ou alors de gros accidents de la voie publique. Cái tổn thương này thì nó rất là hiếm gặp, nó chiếm khoảng 5%, và các cái nguyên nhân thì thường là tương đối đặc biệt, ví dụ như là bệnh nhân bị động kinh hay là một cái tai nạn giao thông rất là nặng. Le diagnostic clinique il est un peu plus difficile, et en général c'est des patients qui arrivent, qui sont en rotation interne et qui n'arrivent plus à mettre le bras vers l'extérieur. Ils sont en rotation interne irréductible. Về mặt chẩn đoán lâm sàng tương đối khó khăn, bệnh nhân đến thường trong cái bệnh cảnh là cái tay xoay trong và không thể xoay phía ngoài được. Donc à la phase aiguë, c'est un petit peu différent. Le patient arrive avec un cliché, enfin quand on lui fait un cliché radio, on peut voir une rotation interne, alors que le manipulateur a bien positionné le bras pour être en rotation neutre. On voit la petite tubérosité qui est à l'intérieur. Et puis on n'arrive pas à dégager l'interligne gléno-humérale. Quoi qu'on fasse, on a l'impression qu'il y a les deux os qui sont complètement collés sur le bilan radio. Et ça s'explique par le fait que la tête, elle vient s'impacter à la partie postérieure de la tête. Đối với ở cái pha cấp tính ấy, thì khi mà chúng ta chụp chụp cái phim thẳng ấy, thì tuy nhiên là chúng ta chụp, mặc dù là kỹ thuật viên người ta đã cho để bệnh nhân là tay dọc theo người và cái ngón cái xoay ra trước, đúng không? Nhưng mà chúng ta vẫn cảm giác ở trên phim là như kiểu là đây là tư thế chụp mà xoay trong ấy. Và thứ hai là chúng ta sẽ không quan sát được cái khoảng cách giữa cái ổ chảo và cái ổ chảo và cái chỏm xương cánh tay, mặc dù là người ta đã chụp đúng tư thế rồi. Và trên phim chụp cắt lớp vi tính thì chúng ta thấy là cái chỏm xương cánh tay thì nó di chuyển hẳn ra sau và nó va đập vào cái mặt sau của cái ổ chảo. D'autres exemples où on voit qu'il y a une ascension de la tête humérale avec un interligne gléno-humérale qu'on n'arrive pas à enfiler. Ở cái trường hợp khác thì chúng ta thấy là cái chỏm xương cánh tay nó bị di lệch lên phía trên. Et puis dans cet exemple-là, on a l'impression au contraire d'avoir un élargissement de l'interligne gléno-humérale avec un patient qui est complètement en rotation interne. Ở tư thế này thì cái trường hợp này chúng ta thấy là gì, là cái chỏm xương cánh tay gần như là nó xoay trong đấy, ở tư thế xoay trong, và cái khoảng cách giữa cái chỏm xương cánh tay và ổ chảo thì nó tăng lên. Donc le diagnostic de luxation postérieure, il est plus difficile que le diagnostic de luxation antérieure, parce que justement les manifestations radiologiques, elles sont un petit peu différentes. On peut avoir plusieurs cas de figure, et donc le diagnostic n'est pas toujours aisé. Đối với cái trường hợp mà chật ra phía sau ấy, thì về mặt hình ảnh thì tương khó chẩn đoán hơn so với cả cái trường hợp chật ra phía trước. Est-ce qu'on peut faire la position de l'ami? Oui, tu peux faire la position de l'ami qui va t'aider. Oui, oui, bien sûr. Oui, oui. Alors, de toute façon, dans les luxations, on va faire, là je vous montre simplement les clichés de face, mais évidemment, il faut faire le lami pour voir que la tête, elle n'est plus du tout centrée. Thì tôi hỏi là, tại vì là trong một số cái tài liệu thì thấy là trong cái trường hợp mà chụp mà chật ra sau này nó khó chẩn đoán hơn, đúng không? Thì chúng ta phải chụp cái tư thế lami ấy, tư thế hình chữ Y ấy, thì chúng ta sẽ thấy được là cái chỏm xương cánh tay nó không còn thẳng hàng với cả cái ổ chảo nữa, và chúng ta có thể quan sát được là nó chật ra sau, chật ra trước, nó rất là dễ dàng. Sur l'incidence de la mie, si c'est une luxation antérieure, la tête elle est en position antérieure, et si c'est une luxation postérieure, elle est en position postérieure. Ouais. Donc en chronique, on va rechercher cette fois des lésions à la partie postérieure de la glène, et c'est la lésion qu'on appelle la lésion de Bennett. Ở cái pha mãn tính ấy, thì ta sẽ thấy là nó sẽ tổn thương cái bờ sau của cái ổ chảo, và cái tổn thương này nó có một tên riêng là tổn thương Bennett. Donc finalement, le diagnostic de luxation antérieure-postérieure, le diagnostic qui se passe par le bilan radiographique uniquement. On fait la face en rotation neutre et le profil. On peut éventuellement faire des Bernageaux
à la phase chronique pour rechercher les atteintes de la glaine et pour rechercher l'encoche à la partie postérieure de la tête, c'est bien de faire le cliché en rotation interne. Tóm lại thì đối với cái mất vững ấy, thì để chẩn đoán thì cái X-quang thì là có thể là chẩn đoán được tốt nhất. Thì đối với cái trường hợp mà xoay tổn thương chật ra trước ấy, thì chúng ta sẽ làm cái để tư thế thẳng, tư thế nghiêng, đúng không? Và kèm theo là ở cái pha mà mãn tính ấy, chúng ta sẽ chụp cái tư thế Beck Naso để đánh giá cái ổ chảo. Còn chúng ta có thể là cho chụp mà khi mà tư thế xoay trong ấy, để đánh giá cái tổn thương cả ổ chảo và tổn thương ở tròn trong cánh tay. Donc l'imagerie diagnostique c'est facile et on va essayer maintenant de mieux voir l'imagerie préopératoire. C'est-à-dire que l'imagerie préopératoire c'est uniquement quand les patients se lusent plusieurs fois l'épaule. Để mà chẩn đoán thì tương đối là dễ dàng và tiếp theo là chúng ta sẽ sang cái chẩn đoán hình ảnh để mà phẫu thuật. On ne fait jamais une imagerie invasive si le patient il s'est fait un seul épisode d'instabilité. On le fait quand il commence à dire justement que quand il met un pull ou quand il enlève un pull, il n'arrive plus il se déboîte l'épaule, ou alors quand il a peur de faire certains mouvements. Thế thì chúng ta sẽ làm cái chẩn đoán này khi mà cái chật nó diễn ra thường xuyên, ví dụ như là bệnh nhân làm cái động tác nhỏ thì cái khớp vai nó bị chật ra. Les patients qui se sont luxés l'épaule, en général, on leur demande de mettre le bras en arrière et ils savent à quel moment ça risque de se déboîter. Donc il y a des mouvements qu'ils ne vont pas vouloir faire et quand vous allez leur demander de mettre le bras en arrière, ils vont dire non, là je ne veux surtout pas y aller parce que je sais que sinon ça va sortir. Bệnh nhân thậm chí là còn biết là khi nào thì cái khớp vai nó chật ra, ví dụ chúng ta thì yêu cầu bệnh nhân là để cái tay ra phía sau thì người ta sẽ nói là đến một cái giai đoạn đấy là nói không, tôi sẽ không làm nữa vì nếu mà làm thì nó sẽ khớp vai sẽ bị chật. Donc l'exploration préopératoire, il va falloir faire de l'imagerie en coupe avec une opacification intra-articulaire, que ce soit par l'arthroscanner ou par l'IRM ou l'arthro-IRM. Về phương tiện để chẩn đoán thì chúng ta sẽ dùng các cái cụm từ hoặc là các vi tính có đi kèm với cả tiêm vữa khớp. Alors, l'arthroscanner, l'arthro-IRM, on en parle depuis hier. Donc l'arthroscanner, c'est en France en tout cas plus pratique à mettre en route, mais c'est un peu plus binaire, il y a du blanc, il y a du noir, alors que l'arthro-IRM, on explore plus de choses, donc c'est plus performant, mais c'est plus compliqué à mettre en route. Hai cái vấn đề này thì hai kỹ thuật này đã nói tương đối nhiều ngày hôm qua rồi. Thì cái ARCHO-scan thì được sử dụng nhiều ở Pháp. Tuy nhiên thì về mặt tương phản thì nó sẽ kém hơn là chụp cộng từ. Cộng từ thì ta có thể đánh giá được nhiều các cái cấu trúc hơn. Donc le but, ça va être de faire le bilan de toutes les lésions et la première lésion qu'on va regarder, c'est la fameuse encoche de Hill-Sachs ou de Magdalen à la partie postéro-supérieure de la tête. Thì chúng ta về cái mục tiêu của cái chẩn đoán thì chúng ta sẽ phải đánh giá toàn bộ các cái tổn thương ở trong khớp, và cái đầu tiên là chúng ta sẽ đánh giá tổn thương Hill-Sachs ở cái mặt phía sau trên của cái xỏ xương cánh tay. Donc elle est toujours au même endroit, c'est toujours la partie postéro-supérieure de la tête humérale dans les instabilités antérieures, et ça va être important de mesurer la profondeur, parce que si elle est très profonde, les chirurgiens de temps en temps peuvent être amenés à combler la zone d'enfoncement de l'os. Thì cái tổn thương này nó luôn luôn nằm ở phía mặt sau trên của cái tròn xương cánh tay, và cái điều quan trọng là chúng ta phải đo được cái mức độ lõm của cái tổn thương, vì trong một số trường hợp thì phẫu thuật viên người ta phải ghép xương làm đầy tổn thương. Donc pour la mesurer, il suffit d'imaginer le rond originel de la tête humérale et de mesurer la profondeur de l'encoche. Để chúng ta sẽ đo cái mức độ lõm của xương cánh tay ấy, biến dạng. Ensuite, on va apprécier la glaine et on va rechercher les anomalies à la partie antéro-inférieure de la glaine. Et ça a une valeur pronostique surtout pour la récidive, donc c'est intéressant de bien l'analyser. Alors il y a certaines études qui veulent qu'on mesure en fait qu'on mesure le diamètre de la glaine. On imagine un cercle qui va passer par les contours de la glaine. On va regarder la zone qui est fracturée
par rapport au diamètre de la glène, et si c'est supérieur à 0,5, et bien à ce moment-là, c'est pathologique, et il y a un risque de récidive qui est très important. Tiếp theo chúng ta sẽ đánh giá cái mức độ tổn thương của ổ chảo. Thì cái tổn thương ổ chảo nó sẽ nằm ở phía trước dưới, và chúng ta sẽ quan sát được rất rõ trên cái mặt phẳng sagittal. Cái việc đánh giá cái tổn thương ổ chảo này thì nó giúp cho cái tiên lượng về mức độ tái phát của tổn thương. Có một cái nghiên cứu năm 2002 thì người ta sử dụng, người ta coi cái ổ chảo như cái vòng tròn ấy. Thì người ta sẽ so sánh giữa cái đường kính của cái tổn thương và cái đường kính của ổ chảo. Nếu mà cái khoảng cái tỷ lệ này mà trên 0,5 thì là cái nguy cơ mà tái phát nó sẽ tăng lên. Ensuite, on va rechercher des petites anomalies à la partie antéro-inférieure de la glène, c'est ce qu'on appelle un décollement capsulo-périosté. Tiếp nữa là chúng ta sẽ tìm các cái tổn thương cũng ở phía trước dưới thôi của ổ chảo, đó là cái hiện tượng bóc tách của cái sụn khớp và cái màng xương. Donc en fait, la tête, quand elle se luxe, elle va partir à l'avant, mais elle va entraîner avec elle la capsule. La capsule va être tirée vers l'avant et va s'arracher de l'os. Et quand la tête va revenir à sa place, ça va venir se recoller, mais il va y avoir une petite cicatrice osseuse. Et c'est cette petite cicatrice osseuse qu'on appelle le décollement capsulo-périosté. Thì khi mà cái trỏ sang bên tay nó bị di lệch ra phía trước ấy, thì nó sẽ kéo theo là nó sẽ làm tổn thương cái bao khớp, và nó sẽ co kéo, nó gây rách, và nó có thể là nó tổn thương cái xương ở cái mặt sau này. Và khi mà chúng ta thấy có cái tổn thương xương ở cái mặt sau này thì có thể hướng đến cái chẩn đoán là một cái chia tách của cái bao khớp và màng xương. La lésion de Bancart osseux, ben, c'est un petit peu la même chose, mais c'est un petit peu plus importante, c'est quand on a une fracture à la partie antéro-inférieure de la glène. Cái Bancart thì nó sẽ có hai cái, một cái là Bancart mà chỉ gây tổn thương cái sụn viền thôi. Thế còn lại một cái là Bancart osseux, tức là Bancart mà nó có gây cả cái vỡ của cái ổ chảo nữa. Ensuite, il va falloir analyser le cartilage. Ça a une valeur pronostique sur l'avenir fonctionnel de l'épaule. S'il y a une lésion du cartilage, il faut bien informer le patient avant l'intervention chirurgicale, justement pour que le patient ne pense pas que c'est parce qu'il a été opéré qu'il y a ce problème au niveau de cette épaule qui va évoluer vers des lésions dégénératives, mais parce que c'était préexistant à l'intervention. En fait, il faut bien dire aux patients et aux chirurgiens avant l'intervention chirurgicale s'il y a une lésion du cartilage, parce que ça va forcément, la lésion du cartilage ne pourra faire que s'aggraver. Dans l'avenir, le patient, si jamais il voit que son épaule évolue vers l'arthrose, il faut qu'il sache que c'était lié à son épisode de luxation et que ce n'est pas une erreur du chirurgien. Cái tổn thương mà chúng ta sẽ phải đánh giá tiếp theo là tổn thương về sụn khớp. Tổn thương về sụn khớp thì nó có cái gọi là cái chức năng là đánh giá cái tiên lượng về sau này thôi. Thì cái bệnh nhân mà trường hợp mà bệnh nhân mà có cái chật khớp vai ấy, mà có tổn thương cái sụn khớp thì cái nguy cơ mà thoái hóa khớp nó sẽ tăng lên ở phía sau này. En France, on est en train de plus en plus évoluer comme vers le système américain. Il y a de plus en plus de procès des patients contre les médecins parce que les patients ont l'impression de ne pas avoir été bien pris en charge. Et donc c'est important de bien faire le bilan lésionnel avant l'intervention chirurgicale pour qu'il n'y ait pas ce problème ce problème médico-légal en fait. Đấy thì cái vấn đề này nó liên quan đến cái chuyện là kiện tụng sau này thôi. Thì ví dụ như là bệnh nhân mà về sau mà đã được phẫu thuật rồi nhưng mà lại nó gây ra cái thoái khớp ấy, thì nếu chúng ta mà không nói cho bệnh nhân là ông này cũng bị cả tổn thương cả sụn khớp nữa ấy, thì về sau này thì ông ấy sẽ nghĩ là do là chúng ta điều trị không tốt thì ông ấy bị gây ra thoái khớp, thực tế không phải như vậy. Donc une fois qu'on a vu les lésions du cartilage, on va analyser le labrum. Donc le labrum, on voit que là il est fissuré. Normalement le labrum, donc c'est une espèce de petite chambre à air qui est autour de la glène, qui va permettre de faire la cooptation entre la tête, qui va permettre à la tête humérale de rester bien centrée par rapport à la glène. Ici on voit le labrum postérieur et devant on voit qu'il est complètement fissuré. Đấy thì cái Bancart đấy là cái Bancart mà đi kèm gây ra cái vỡ xương ở cái ổ chảo.
Thế còn một cái ban cát là ban cát thường ấy, không phải ban cát osseous, thì là nó là tổn thương nó gây ra cái vỡ của cái nó rách cái sụn viền, nó nằm ở mặt trước dưới. Et un autre exemple, donc cette fois sur une instabilité qui était postérieure, où on retrouve des petits remaniements du labrum postérieur et qu'on retrouve également à cet endroit-là, à la partie postérieure de la tête. Ở đây là chúng ta sẽ đây là cái sự so sánh ở các lớp vi tính nội khớp và cái cụm từ nội khớp, chúng ta đều thấy là nó có tổn thương ở phía mặt sau của cái sụn viền. Donc avec un arthroscanner d'un côté, une arthro-IRM de l'autre, vous voyez qu'on retrouve à peu près le même type d'image. Thế thì bà nói là cái chúng ta đối với thì chúng ta đều nhìn thấy được tốt, nó sẽ tốt ở cả trên các lớp vi tính cũng như cụm từ nội khớp. Et en dernier lieu, il va falloir analyser la coiffe des rotateurs, être sûr que la coiffe des rotateurs elle est bien continente. Tiếp theo chúng ta sẽ đánh giá cái chóp xoay. Ça on l'a déjà vu. Et puis voir l'état des muscles si jamais on fait une IRM, puisque quand il y a un épisode d'instabilité, il y a une souffrance musculaire et on va avoir un hypersignal intramusculaire. Đánh giá về các cái cấu trúc về cơ, chúng ta có thể thấy là các cái tổn thương cơ là trong cái bệnh cảnh chấn thương thì nó sẽ tăng tín hiệu. Éventuellement, si on fait une IRM ou une arthro-IRM, on peut voir également s'il y a des signes de souffrance au niveau de la bourse sous-acromiodactyloïdienne, si elle apparaît en hypersignal en pondération T2, alors que cette bourse n'est pas du tout explorable sur l'arthroscanner. Đối với cái bao hoạt dịch dưới delta thì nó sẽ đánh giá tốt hơn trên cổng từ. Trong trường hợp này ta thấy là nó có một cái tràn dịch ở trong cái bao hoạt dịch dưới delta, ở trên cái các lớp tính thì chúng ta sẽ không nhìn thấy. Donc finalement, une fois qu'on a fait tout ce démembrement, c'est intéressant, mais j'ai envie de dire que les chirurgiens, je ne sais pas s'il y en a dans la salle et s'ils pourront en discuter tout à l'heure, finalement ça les intéresse assez peu, en tout cas de savoir les petites lésions du décollement capsulo-périosté, de la lésion du labrum. Parce que quand ils vont les opérer, ils vont prendre la coracoïde, qu'ils vont fixer à la partie antérieure de la glaine, ils vont faire un gros paquet et tout ça, ça va disparaître dans leur intervention chirurgicale. Bà ấy nói là đối với cái phẫu thuật viên ấy thì người ta sẽ đi can thiệp theo đường phía trước, người ta sẽ phải bỏ cái mỏ quại rồi can thiệp vào cái mặt phía trước của cái khớp vai ấy, thì người ta sẽ quan tâm đến cái bao khớp và cái sụn viền. Donc nous, c'est important qu'on l'écrive parce que vous allez le voir dans tous les articles, c'est important de reconnaître les lésions. Mais sur la prise en charge chirurgicale du patient, ce qui est important, c'est de connaître les lésions d'arthrose qui préexistaient, être sûr que la coiffe des rotateurs soit bien continente, parce que ça va changer le geste chirurgical, et après c'est le chirurgien qui va intervenir. Như bà ấy nói ở trong các cái article thì người ta thường hay nói là ngoài cái việc đánh giá tổn thương do chấn thương ra, thì chúng ta phải đánh giá các cái ví dụ như là tình trạng thoái khớp có từ trước, hay là các cái tình trạng của cái chóp xoay, vì là những cái dấu hiệu như vậy thì cũng sẽ làm thay đổi cái thái độ điều trị. Donc finalement, les instabilités, le diagnostic clinique, il est facile en tout cas dans la luxation antéro-interne. Le bilan radiographique, il suffit dans la très grande majorité des cas pour faire le diagnostic positif de l'instabilité, et c'est uniquement si il y a une instabilité récidivante qu'on fera des explorations complémentaires qui sont plus agressives. Về kết luận thì cái việc mà đánh giá chẩn đoán ấy, để chẩn đoán cái mất vững của khớp vai thì thường là rất là dễ dàng dựa vào lâm sàng cũng như là một cái chụp phim chụp X-quang mà cái tư thế nó tốt. Thế còn trong trường hợp mà muốn đánh giá để mà điều trị, ví dụ như phẫu thuật chẳng hạn, thì chúng ta sẽ sử dụng các cái phương pháp mà nó mang tính chất xâm lấn hơn, ví dụ như là các lượng vi tính này, cổng từ nội khớp. Question? Có ai có câu hỏi không? Trong lúc có trả lời cái câu hỏi của mọi người thì tôi xin nhắc lại như này, rất nhiều đồng nghiệp có mang theo những cái ca lâm sàng đến để mà đi hội trần ấy.
Thế thì mọi người cứ thoải mái thôi, tất cả những ca lâm sàng đấy thì là các bạn gửi vào cái hòm thư radiology.sp@gmail.com. Thế sau khi mà giờ giải lao chốc nữa thì chúng ta sẽ radiology.sp thì là viết tắt của Sengpon đấy, radiology.sp@gmail.com. Thế sau đó thì chốc nữa cuối buổi sáng nay chúng ta sẽ thảo luận các cái ca lâm sàng luôn.